em đi trước. Vâng, đi chậm thôi. Vâng, đi cùng gia nữa. Ừ, đi ra bãi cua chơi nào. Thả mít xuống đây chơi nào. Không, thả xuống bãi cua mà đưa bố xem nào. Đưa bố xem nha. Đưa mít xuống bãi cua đây chơi với mít. Rồi. Đấy, cho mít với nhà ca chơi. Hay là bố cho leo cây nha, cho mít leo cây nha. Bố, mình chơi trốn tìm. À, chơi trốn tìm á. Chơi trốn tìm. Mít không chơi à? Mít đi đi chứ. Đấy, mít đang chơi nghịch cỏ đấy. Đấy. Con cứ lại kêu con xem hoa đi các thứ đi. Để bố chăm mít cho không được. Cà cà đang xem vậy. Bố. Đấy. Bố. Ơi. Bố chơi trốn tìm à? À, mít. À, mít mít lười lắm, mít lười đi lắm. À, em thương mít lắm. Mít lười đi lắm. Đi. Ôi trời ơi. À em bé hả? Này em bé này. À em bé mít. Rồi. Đi. Mít ra là tôi cá mít chào cây nha. Mít chào cây. Chào lên. Rồi. Đấy. Cá xuống đây cởi áo nào, đi xuống đây. Nhảy lên. Cá cởi áo không? Đấy, cá không thích cởi áo thôi nha. Đây lại đây cởi váy nào. Cá lại đây cởi váy nào. Đó, đó, đó. Đứng đây. Đứng lại đây nào. Cá. Cá đi xuống đây. Đi xuống đây, nhanh lên. Ngồi đây, để cởi váy ra. Nhanh lên. Ngồi đây đi. Ngồi lại đây, ngồi lại đây. Ngồi đây, ngồi đây, ngồi đây. Rồi, đứng đây. Đứng lại đây cởi váy, đi lại đây. Đi lại đây cởi váy. Rồi, đứng im. Cởi váy thôi. Rồi, cởi váy ra nha. Rồi, từ. Rồi. Rồi, đi đi. Đấy, cho hai em chơi. Cho Kaka với lại ừ. Thỉnh thoảng cho ra ngoài chơi đi cho đỡ lại cứ hay ca hay bố đi chơi lắm nhỉ. Con có leo cây không? Con có leo không? Con có biết leo không? Bố bế em lên leo quá. Không, em không leo được đâu. Ôi trời ơi. Như là mít ngứa cái gì đấy. Đấy, cho hai bạn ấy chơi. Hai bạn ấy ngồi đấy chơi. Em trai ơi. Dạ. Thank you.
trèo lên đây này. Đây này, trèo lên đây này. Ồ, trèo lên đây này. Rồi. Ủa, đấy, trèo đấy, đấy. Cô, em vẫn trèo lên đây á. Không trèo được đâu. Đưa đây cái này con cầm nhớ. À, mà bố cầm nhớ. Không trèo được. Em không trèo được. Em ra cuốn nè. Không. Em dùng dao. Em trèo làm gì? Em trèo ngã đấy. Không trèo được đâu. Chị ca ca biết mít trèo rồi. Em biết trèo. Không trèo được đâu. Em trèo. Đấy cho ca mít chơi đi. Đi ra bãi cỏ đây chơi nào, đi. Đi ra đây, đi ra đây. Ông để em bế. À, để em bế hả? Cô cho mít lên trên cây, ở cái cây này hình như không biết cũng kín không? Ui, cái này cũng kín đấy. À. Đi đâu nhỉ? Cô ngồi đâu nhỉ? Đi ra đây. Ui, ca đừng hái hoa. Không, để bố xem cái cây nào không có kiến nào cho mấy đứa liều nha. Ui. À, đi ra bãi cỏ chơi hả? Bãi ở đây người ta cấm vào cỏ nhưng mà cỏ ngoài đây chơi được ngày. Đi, con bế cao lên. Rồi, đúng rồi. Mà bãi cỏ đây tốt lắm. Bố và cậu ở trong nước. Ờ, bố ở trong nước. Ui. Đi. Ủa, chúng ta. Bây giờ con có ôm với Kaka không? Kaka nặng không ôm được đúng không? Em để ôm mít. Ừ, mít nhẹ hơn đúng không? Nhẹ hơn cho em được. Ừ. Bố ôm ca cao. Ừ, bố ôm ca cao ca với to đúng không? À đây, đi lại ghế chỗ kia ngồi đây. Lê, No. Mũi chân không? Không. Không hả? À, không mũi chân. No. Cắt cái mảnh hai lăng đi. Ở đây là dưới lại đây ngồi. Cắt cái mảnh hai lăng đi. Cá chào cây à? Cá chào cây đi. Ca thả ngồi ôm mít còn hơn là chào cây. Mít chào cây không? Để cho mít chào cây với cá chào ông nha. Ờ, để bố cho mít lên cây nha. Im bố quên nào. Ôi, cái cây này có ốc, hình to lắm. Thôi không chào được đâu. Ờ, ốc xanh kìa. Đây này một con, hai con. Con thấy ốc xanh chưa? Ghê lắm, ốc xanh đi ghê lắm. Thôi không chút chèo nữa. Ngồi đây một tí nữa mát xong rồi về nha. Cá đừng lên cây, có cái ốc xanh á, ngồi xuống đây. Ok. Nhìn cái gì đó cá?
không, để bố cầm cho cá đang thích chơi đùa. Ôi dồi, ôi dồi. Này, bố mít lại đây ôm bố này. Đó. Bố hết chỗ rồi. Đó. 喂